Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Giữa đêm khuya, nhà tôi bị cúp điện. Tôi đang định ra ngoài kiểm tra cầu dao. Bỗng nhiên, vài dòng tin nhắn xuất hiện, đừng ra ngoài. Chị ơi, ra ngoài là chết chắc đó. Đây là nạn nhân cuối cùng trong vụ án giết người liên hoàn ở thành phố cách đây 15 Đúng rồi. năm. Đúng vậy, tôi nghe các chuyên gia nói, kẻ giết người cao 2,4 mét. Thật đáng sợ, tay tôi ngay lập tức rút khỏi tay nắm cửa. Tại sao lại có chữ trước mắt tôi? Chắc là do tôi làm việc quá nhiều, bị ảo giác. Họ nói gì về nạn nhân cuối cùng của vụ án giết người liên hoàn? Họ đang nói về tôi sao? Thật sự, trong 3 năm qua, đã xảy ra 6 vụ án giết người liên hoàn. Tất cả đều do cùng một tên sát nhân gây ra. Cho đến nay, vụ án vẫn chưa được phá. Bỗng nhiên một dòng tin nhắn mới xuất hiện. Wow, chị này có não rồi. Đúng là vậy. Nhà tôi bị cúp điện. Không thể ra ngoài kiểm tra cầu dao ngay lập tức. Mẹ tôi đã dặn rồi. Đây là chiêu trò mà kẻ xấu thường dùng. Ngay cả một học sinh trung học cũng biết. Chính xác. Chị này còn không bằng đứa trẻ trên tầng nữa. Những gì họ nói khiến tôi cảnh giác. Nhà tôi là khu dân cư mới. Không có vấn đề gì với hệ thống điện. Sao lại bị cúp điện đột ngột thế? Tôi áp sát vào mắt cửa, nhìn ra ngoài. Hành lang tối đen như mực. Chị này đang làm gì vậy? Nhìn vào mắt cửa thì thấy được cái gì? Chắc là bọn buôn người đang đợi ngoài cửa. Khi thấy họ nói không có bọn buôn người ngoài cửa, trái tim tôi yên lòng, vội vàng khóa cửa lại. Tôi lặng lẽ quay lại phòng ngủ. Tôi kiểm tra số dư tiền điện trên điện thoại. Lúc đầu tôi vẫn hoài nghi về những dòng tin nhắn kỳ lạ này. Cho đến khi tôi nhìn thấy, trên điện thoại hiển thị số dư tiền điện còn lại hơn 50 đồng. Kẻ sát nhân đã cắt cầu dao nhà tôi để dụ tôi ra ngoài rồi hạ thủ. Tôi hoàn toàn tin vào những gì dòng tin nhắn nói. Đừng chần chừ nữa, chị ơi. Nhanh gọi cho chàng trai cứu chị đi, hy vọng có thể cầu cứu thành công. Thay đổi số phận. Nhìn vào mô tả từ dòng tin nhắn, thì ra trước đó tôi bị hại chỉ vì tôi đi kiểm tra tivi nên mới gặp nạn. Tôi vội vàng lấy điện thoại, gửi tin nhắn cho bạn trai Linh Đông. Tôi không dám ra ngoài một mình. Linh Đông nhanh chóng trả lời tin nhắn. Đừng ra ngoài, nhà đợi anh sẽ đến ngay. Ô, cuối cùng chị ấy cũng gọi cho phải có nam chính đẹp trai thì mới được cứu. Cuối cùng cũng có chút cứu giúp rồi. Quả nhiên, phải có nam chính thì mới giải quyết được. Đúng vậy, nam chính đã xuất hiện. Nam chính khóc lóc tìm kiếm manh mối với cảnh sát. Kẻ sát nhân này cũng cực kỳ tàn nhẫn, luôn dụ dỗ các phụ nữ sống một mình vào đêm mưa. Chỉ xem tài liệu của ai về vụ án, tôi đã sợ đến run người. Tiếc là vụ án giết người liên hoàn này đến bây giờ vẫn chưa được giải quyết. Qua cuộc đối thoại của họ, tôi nhanh chóng nhận ra bạn trai tôi, Linh Đông, chính là En, người đã giúp phá án. Trong tài liệu, nam chính mà họ nói đến chính là chúng tôi là nạn nhân cuối cùng trong vụ án giết người liên hoàn gần đây. Và vụ án này cho đến tận 15 năm sau vẫn chưa tìm ra kẻ giết người. Kẻ sát nhân này cao tận 2,42 m. Một người cao 2,4 m không phải dễ dàng bị bắt sao. Bên ngoài mưa nhẹ rơi. Tôi cuộn tròn trong chăn chờ bạn trai đến. Hơn 10 phút sau, âm thanh từ hành lang truyền đến. Màn hình điện thoại đột nhiên sáng lên. Bạn trai gửi tin nhắn, anh đã đến. Em yêu, em mở cửa đi. Từ mắt mèo tôi nhìn thấy đúng là bạn trai Linh Đông. Lúc đó tôi mới dám mở cửa. Em yêu, em không sao chứ? Cả nhà tối ôm. Nhờ một chút ánh sáng từ mặt trăng, tôi nhìn thấy vẻ lo lắng trên khuôn mặt của Linh Đông. Nam chính thật đẹp trai. Đúng vậy, nam chính trong tài liệu vừa đẹp trai vừa thông minh. Điều quan trọng là anh ấy rất tình cảm. Thực sự muốn xem họ có thể hạnh phúc đến cuối đời không? Nữ chính đừng làm thế nữa. Cảm ơn, nhìn vào khuôn mặt của Linh Đông, tôi không thể phủ nhận vẻ đẹp trai của anh ấy. Tôi đã từng yêu thích vẻ đẹp của anh ấy, nên mới đồng ý với anh. Em yêu, em ngoan ngoãn ở nhà đợi anh. Anh đi kiểm tra tivi một chút. Tôi gật đầu. Linh Đông liền đi ra ngoài. Dòng tin nhắn trên màn hình hình như đã một lúc không được cập nhật. Đúng lúc tôi đang thắc mắc, dòng tin nhắn lại xuất hiện. Không tốt rồi, nam chính đã ra ngoài rồi. Nữ chính gặp nguy hiểm rồi. Nữ chính, chạy đi. Những kẻ buôn người đang trên đường đến rồi. Thấy dòng tin nhắn, tôi vội vàng chạy về phòng ngủ, khóa cửa lại. Chị này sao lại biết vậy nhỉ? Kẻ buôn người đến rồi, họ không thể thấy chúng ta nói chuyện chứ. Cậu đang nghĩ gì vậy? Tầng trên nghe thấy tiếng xào xạc ngoài cửa, giống như có thứ gì đó đang cọ sát. Tiếng bước chân nặng nề càng lúc càng gần. Âm thanh khóa cửa vang lên, lại bắt đầu đập cửa mạnh. Và lúc này cửa bị đập vỡ rồi. Qua khe tủ quần áo, tôi nhìn thấy trước mắt một bóng đen cao hơn 2 mét đứng sừng sững, mặc áo mưa dài. Hắn dường như không có mặt, phần đầu chỉ có 2 lỗ đen sâu hoắm. Trong tay hắn cầm một con dao cong, lưỡi dao bạc lấp lánh ánh sáng lạnh dưới ánh trăng. Tên buôn người này thật đáng sợ, thật sự quá căng thẳng.
Chắc là tôi sắp bị dọa chết mất. Thật sợ, nếu tôi ở đây chắc xỉu mất. Hắn đi vòng quanh trong phòng, rồi quay đầu nhìn về phía tủ quần áo, giọng nói trầm thấp nói, đã bắt được mày rồi. Xong rồi, mạng sống của tôi hết rồi. Rồi hắn lao về phía tôi như một con quái vật. Tôi không kịp tránh né. Tủ quần áo bị mở nhanh chóng, con dao cong hướng về cổ tôi. Tôi đã không thoát được, trở thành nạn nhân cuối cùng của vụ án giết người liên hoàn. Ánh sáng trắng lóe lên, ngay sau đó tay tôi lại đặt lên tay nắm cửa. Tôi lại trở lại rồi, giống như một trò chơi vậy. Chết rồi lại sống lại, bắt đầu lại. Tôi rút tay lại quay người bước vào phòng ngủ. Chị này không ra ngoài, thật tốt, có thể cô ấy đã thoát được. Nhưng mà cô ấy suýt nữa mất mạng. Lạ thật, tôi nghi ngờ cái mạng sống này chỉ còn lại 1 cm. Thật vô dụng. Nhưng giờ bạn trai đến rồi, hắn ở lại trong nhà và lại bị kẻ giết người giết. Đúng vậy, tên giết người này thật tàn nhẫn. Hắn đã cắt đầu của người ta rồi, thân thể cũng bị chém thành từng mảnh nhỏ. Những dòng bình luận đã được cập nhật, nhưng lần này thì khác. Giống như đi theo mạch chính của câu chuyện, tôi nhận ra rằng những thay đổi tôi làm sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của cốt truyện. Giống như lần trước, khi Linh Đông đến, câu chuyện đã có sự thay đổi. Dòng bình luận cũng bắt đầu cập nhật. Tôi lấy điện thoại ra, gửi một tin nhắn cho Linh Đông, nhà bị mất điện. Tôi không dám ra ngoài một mình. Linh Đông cũng như lần trước, trả lời ngay lập tức, em yêu. Em ở nhà đợi anh, đừng ra ngoài, anh sẽ đến ngay. Tôi trốn trong chăn, bắt đầu suy nghĩ về toàn bộ sự việc. Tôi không nhớ đã gây thù chuốc oán với ai. Thậm chí tôi chưa từng gặp người cao hơn 2 mét. Không biết kẻ giết người này đã nhắm đến tôi từ khi nào. Nhớ lại hình bóng cao hơn 2 mét của kẻ giết người, tiếng cười lạnh lẽo trong ánh trăng. Lưng tôi bỗng dưng lạnh toát. Mồ hôi lạnh ướt đẫm, lo lắng, tôi vội vàng sờ cổ mình. Thật tốt, còn lần trước là Linh Đông ra ngoài sửa cầu dao, để lại tôi một mình, tạo cơ hội cho kẻ giết người. Tôi mới bị tấn công. Tôi đã từng xem qua tin tức, kẻ giết người chỉ dám hại phụ nữ. Vậy Linh Đông là một người đàn ông, không nằm trong phạm sáu tấn công của kẻ giết người. Linh Đông đã học qua võ tự vệ, anh ấy có thể bảo vệ tôi. Với khả năng của kẻ giết người, khả năng thành công nếu là chúng tôi ở bên nhau, chúng tôi vẫn có một chút hy vọng. Tôi nghe thấy tiếng động từ ngoài cửa, điện thoại cũng sáng lên. Tôi biết là Linh Đông đã đến. Đi ra mở cửa. Linh Đông vào cửa và lo lắng ôm tôi. Em yêu, em không sao chứ? Tôi lắc đầu. Linh Đông nói giống như lần trước. Anh ấy xác nhận tôi không sao rồi chuẩn bị ra ngoài. Em yêu, em ở nhà đợi anh nhé. Anh ra ngoài sửa cầu dao một chút. Lần này tôi giữ anh lại, đừng đi. Tôi sợ, không dám ở nhà một mình. Linh Đông xoa đầu tôi. Vậy thì sao được, nhà tối thế này làm sao? Muộn rồi, không có ai đến kiểm tra cả. Không sao đâu, em ở bên anh thì sẽ không sợ. Tôi khóa cửa lại, mở đèn pin, kéo Linh Đông vào phòng ngủ. Ha ha ha, tối thế này sao làm gì được. Đi ngủ thôi. Chị này có đầu óc hơn rồi, đừng rời xa nam chính, biết đâu còn sống sót. Nếu tôi và Linh Đông đi sửa cầu dao, kẻ giết người đã phục sẵn, rất có thể bọn chúng sẽ giết chúng tôi. Tôi không biết Linh Đông có thể hồi sinh ở đây không. Tôi không thể thay đổi một cách dễ dàng con đường của nhân vật khác trong kịch bản. Cách tốt nhất là không ai ra khỏi cửa. Chúng ta chỉ cần ngồi yên chờ rồi tôi sẽ đi xử lý kẻ buôn người. Không lẽ ở bên cửa sổ bếp không? Chắc là không phải 2 người sẽ bị rớt đâu. Ôm mèo một cái, đừng mà. Tôi mới bắt đầu ship CP đó. Khi xuất hiện tôi cũng nghe thấy tiếng động ngoài cửa. Chết tiệt, cửa sổ bếp nhà tôi nối với hành lang cứu hỏa. Kẻ buôn người đã chuẩn bị sẵn rồi. Chắc chắn hắn cũng biết điều này. Ngoài kia hình như có ai đó. Tôi quay đầu nhắc nhở Linh Đông. Anh ấy ra hiệu bằng tay, ý bảo tôi đừng phát ra tiếng động. Linh Đông đẩy tôi vào, từ từ chui vào dưới giường. Còn anh ấy thì nhẹ nhàng đi ra ngoài kiểm tra. Không thể nào, tôi sắp khóc rồi. Nam chính lại dũng cảm như vậy sao? Rất lý trí, rất dũng cảm. Quan trọng là rất đẹp trai. Tôi muốn theo đuổi anh ấy dưới giường. Nhìn Linh Đông ra khỏi phòng, trong bếp vang lên tiếng kính vỡ. Tiếp theo là tiếng động của cuộc chiến. Tôi không khỏi lo lắng về tình trạng của Linh Đông. Tôi không hiểu tại sao chị này không báo cảnh sát. Đúng vậy, sao cô ấy không gọi cảnh sát? Chắc là bị sốc quá thôi. Nhưng đột nhiên tôi chợt tỉnh ngộ. Thật sự tôi đã bị sốc. Chỉ nhớ là Linh Đông có thể bảo vệ tôi, nhưng tôi quên mất việc gọi cảnh sát. Tôi vội lấy điện thoại từ túi, gửi tin nhắn cầu cứu ngay lập tức. Với chút hy vọng mong manh, tôi cũng gửi tin nhắn cầu cứu vào nhóm chủ sở hữu. Hy vọng vẫn còn hàng xóm chưa ngủ vào giờ này. Cái thế hệ này sao mà ngớ ngẩn thế? Họ không thể nhìn thấy chúng ta nói chuyện được đâu. Không thể nào. Đã 15 năm rồi mà.
Hắn làm sao có thể nhìn thấy chúng ta? Khoảng 10 phút sau, một tiếng rầm vang lên. Có ai đó ngã xuống đất. Tôi giật mình, sợ Linh Đông gặp chuyện. Trong lòng dâng lên sự bất an. Sau đó có tiếng động tiến vào phòng ngủ. Tôi nín thở, chăm chăm nhìn vào cửa phòng ngủ. Một đôi giày từ từ bước vào. Tôi căng thẳng đến mức toàn thân run rẩy. Đôi giày này chắc chắn không phải của Linh Đông. Vậy, người ngã ngoài kia chắc chắn là Linh Đông. Hắn có thể đã gặp chuyện. Nước mắt lập tức trào ra khỏi mắt tôi. Kẻ giết người như thể có khả năng dự đoán. Đứng thẳng bên giường, cười khẽ, giống như một con quái vật đòi mạng. Đã bắt được mày rồi, hả? Tôi rụt người lại phía sau giường. Kẻ giết người cao hơn 2 mét. Chắc chắn hắn không chui vào được dưới giường. Núp vào đây tôi mới an toàn được. Tôi không biết bao lâu nữa cảnh sát mới đến. Tôi phải nghĩ cách đối phó với hắn, tìm kiếm một cơ hội sống sót. Kẻ giết người đứng bên giường một lát, rồi bước ra khỏi phòng ngủ. Nghe tiếng bước chân của hắn. Hắn hình như đang đi về phía bếp. Làm gì vậy, kẻ giết người? Sao hắn còn cầm theo cái chảo? Có thể hắn nửa chừng đói bụng nên đi nấu gì đó. Đừng hài hước nữa. Cậu không thấy hắn đang đun dầu trong chảo sao? Hắn định làm gì vậy? Sao đột nhiên không thấy thông tin từ các dòng bình luận? Lúc quan trọng thì bình luận lại im lặng, không có thông tin quan trọng. Đột nhiên một luồng hơi nóng phả vào mặt tôi. Da thịt tôi nghe xì một tiếng, mùi cháy lan tỏa. Ngay lập tức là cơn đau thấu xương. Mắt tôi, miệng và cổ tôi đều bị bỏng rát đến mức co lại. Trời ơi, tên yêu quái này thật quá biến thái rồi. Ngay cả qua màn hình, tôi cũng thấy đau đến mức không dám thở. Quá đáng sợ. Hắn ta lại muốn dùng dầu nóng để giết người. Một muỗng lại một muỗng dầu nóng hắt vào tôi. Tôi bị bỏng đến mức co lại không thể động đậy. Không biết phải chịu đựng bao lâu. Đau đến mức tôi ngất đi vài lần. Cuối cùng tôi đã tắt thở. Tôi lại quay lại khoảnh khắc mở cửa. Cơn đau trước khi chớt khiến toàn thân tôi tê dại. Đứng chớt lặng trước cửa, tôi đã chớt 2 lần rồi. Liệu tôi có phải là người không thể thoát khỏi móng vuốt của quái vật? Đây là vụ án giết người tàn ác nhất tôi từng thấy. Khó mà tưởng tượng được cô ấy phải đau đớn thế nào. Bà cô bị chớt vì dầu nóng. Mỗi lần tôi dán dầu, tay bị giọt dầu bắn lên là tôi đã hét lên mất mấy phút rồi. Tại sao tên quái nhân lại không tấn công nam chính? Nam chính chỉ bị ngất, tên quái vật này chỉ giết nữ thôi. Nói vậy, nếu nam chính chớt rồi, ai sẽ giúp cảnh sát tìm ra manh mối? Khi thấy Linh Đông lần trước không gặp chuyện, tôi cảm thấy yên tâm. Cùng lúc đó, tôi cũng cảm thấy có gì đó khó tin. Đây là lần đầu tôi gặp một tên quái vật có nguyên tắc đến vậy. Nếu ra ngoài sẽ chớt, núp trong nhà cũng sẽ chớt. Vậy thì chi bằng liều một phen, cố gắng giành lấy một cơ hội sống sót. Tôi quay người đi về phía nhà bếp. Lần trước, kẻ giết người đã vào từ ban công nhà bếp. Lần này, tôi tranh thủ khi kẻ giết người đang ở trong phòng khác. Tôi nhanh chóng chạy vào hành lang cứu hỏa, tạo ra khoảng thời gian chênh lệch. Cô ấy lại thông minh rồi. Làm sao cô ấy biết kẻ giết người sẽ vào từ đây? Tôi phải thừa nhận là khá ngưỡng mộ trí thông minh của cô ấy. Cô ấy còn biết cách tạo ra một giả thuyết là có người trong phòng ngủ, để kẻ giết người tìm kiếm trong một lúc. Sau khi leo qua cửa sổ, tôi cúi người, từ từ di chuyển đến cửa thoát hiểm của căn hộ bên cạnh. Tôi tháo giày và bắt đầu leo lên cầu thang. Đến tầng cao nhất, tôi lại vào hành lang cứu hỏa. Trốn trong hành lang cứu hỏa, tôi lấy điện thoại ra, chỉnh màn hình, gửi tin nhắn cầu cứu khẩn cấp. Lần này, tôi hy vọng có thể có thêm thời gian. Chờ cứu. Tôi gửi tin nhắn cho Linh Đông, nhanh đến cứu tôi. Nhà có kẻ giết người, tôi đã trốn rồi. Linh Đông nhanh chóng trả lời, cậu trốn ở đâu? Tôi sẽ đến tìm cậu ngay. Tôi nói với Linh Đông, tôi đang trốn ở hành lang cứu hỏa tầng 30. Khoảng 15 phút sau, tôi nghe thấy tiếng bước chân từ hành lang. Linh Đông đến cứu tôi rồi, nhưng tại sao anh ấy lại tạo ra tiếng động lớn như vậy? Nếu để kẻ giết người nghe thấy thì chúng ta bị lộ rồi. Tôi đang định gửi tin nhắn nhắc nhở Linh Đông, thì cửa thoát hiểm mở ra. Tôi sợ hãi đứng chớt lặng. Làm sao có thể thế này? Không thể nào. Trước mắt tôi là bóng hình cào vút. Một luồng hơi nóng phả vào mặt tôi. Kẻ giết người, làm sao hắn có thể xác định được vị trí của tôi vậy? Có phải tôi đã bỏ qua điều gì không? Tên biến thái này sao lại tìm ra tôi nhanh như vậy? Chết tiệt. Cô ấy khi nào bị phát hiện vậy? Tôi lại chót rồi. Chắc chắn là bị kẻ giết người vứt xuống từ tầng 30. Lần này tôi không phản kháng, cũng không vùng vẫy. Tôi phải sống lại. Tôi lại đến trong một vùng ánh sáng trắng. Không gian này giống như một phòng chiếu phim. Tất cả những ký ức trước đó được chiếu ra trước mắt. Chắc chắn có vấn đề ở đây. Có rất nhiều điều tôi đã bỏ qua. Là gì vậy? 3 lần trước đây ùa về trong mắt tôi. Không đúng, có quá nhiều nghi vấn. Trong từng nỗi sợ hãi, tôi đã hoàn toàn bỏ qua rất nhiều chi tiết. Mỗi lần đối mặt với cái chớt,
Linh Đông đều không ở bên tôi, hoặc nói rằng tất cả chỉ là ảo giác. Linh Đông đóng vai trò gì trong tất cả chuyện này? Anh ấy là nhân vật quan trọng hay đồng phạm? Tại sao lần thứ hai anh ấy lại không bị rớt? Kẻ rớt người có nguyên tắc thật sao? Tại sao lần trước, anh ấy lại hỏi tôi nơi tôi đang trốn? Vị trí của tôi đã bị lộ như thế nào? Một loạt câu hỏi khiến tôi rùng mình. Bạn trai 3 năm của tôi có thể là kẻ rớt tôi. Tất cả có vẻ như một cái bẫy. Sự xuất hiện của Linh Đông chỉ làm tăng thêm cái chớp của tôi. Thời gian là thời gian. Cuối cùng tôi đã nhớ ra. Thời gian không đúng. Khoảng cách từ nhà Linh Đông đến nhà tôi cũng phải mất nửa tiếng. Nhưng lần trước, anh ấy đã đến trong vòng chưa đầy 20 phút. Bên ngoài đang mưa. Tóc Linh Đông đều khô ráo trong cả hai lần. Nếu là giày Sashi 41, vậy thì kẻ rớt người có thể là Linh Đông. Nhưng kẻ rớt người ngoài cửa sổ là ai? Chẳng lẽ kẻ rớt người không phải là một người? Tôi lại quay về điểm xuất phát. Chỉ nói cho Linh Đông. Tất cả những dấu hiệu đều chỉ ra Linh Đông có thể chính là tên biến thái kẻ rớt người. Không đúng. Linh Đông cao 1m80, nhưng kẻ rớt người cao tới 2m4. Dù có đi giày cao gót cũng không thể di chuyển linh hoạt như vậy. Hơn nữa tôi đã thấy giày của kẻ rớt người dưới giường. Đó là một đôi giày mưa đế cao su màu đen. Tôi biết rồi. Là giày của kẻ rớt người, có vẻ như là Sashi 41. Tính toán chiều cao từ Sashi giày thì sẽ khoảng 180. Nhưng kẻ rớt người nói là 2m4. Tính ngược lại, Sashi giày ít nhất phải là 50, chênh lệch tới 9 Sashi. Chiều cao và tỷ lệ cơ thể không thể sai được. Trừ khi kẻ rớt người có khuyết tật cơ thể, có nghĩa là anh ấy không phải từ bên ngoài trở về. Lần thứ hai, trong môi trường tối như vậy, làm sao kẻ rớt người có thể quen vị trí thùng dầu nhà tôi? Và lần thứ ba, tôi thậm chí không nói rõ vị trí cho cảnh sát. Lần này tôi nhất định phải tìm cách cứu mình. Đã chớt 3 lần rồi. Lần trước khi chớt, hình bóng của tôi đã trở nên yếu ớt. Tôi không biết mình còn có thể sống lại bao nhiêu lần. Tôi phải nắm bắt cơ hội sống sót mỗi lần. Quyết đoán lấy điện thoại ra, chuẩn bị soạn tin báo cảnh sát. Lần này, đoạn chat lại cập nhật. Chị đừng gọi bạn trai nữa. Đàn ông không đáng tin. Anh ta là kẻ ngốc thôi. Trước đây tôi cũng ăn nhờ vào anh ta. Chả là gì cả, chắc là xui thôi. Nếu lần trước kẻ rớt người đến trước, thì trong đoạn phim tài liệu 15 năm sau, Linh Đông chắc hẳn đến muộn, không cứu được tôi. Và đóng vai người hối hận. Nói cách khác, theo đoạn chat, vụ án này vẫn chưa biết kẻ rớt người là ai. Điều đó có nghĩa là Linh Đông vẫn không có nghi ngờ. Tôi đã gọi cảnh sát và nhấn mạnh rằng ngoài kia là kẻ rớt người liên hoàn, kẻ rớt người của vụ án. Hy vọng lần này tôi có thể chờ đợi sự cứu giúp từ cảnh sát. Tôi tiếp tục thoát khỏi bằng ban công bếp. Đây đã là nơi an toàn nhất. Trước khi đi tôi lấy một con dao trái cây. Con dao này thật là hữu dụng. Cầu mong anh ta có thể thoát ra thành công. Nhìn dáng vẻ của anh ta, đôi mắt đầy sát khí. Có vẻ như anh ta sắp đối đầu với kẻ rớt người. Tôi vẫn như lần trước, nhảy vào hành lang cứu hỏa rồi đi về phía căn hộ kế bên. Nhà tôi ở tầng 27. Lần trước tôi trốn ở tầng 30. Kẻ rớt người tìm trên mạng chỉ cần tìm 3 tầng thôi. Hành lang cứu hỏa là nơi duy nhất có thể trốn. Không khó để tìm. Lần này tôi chuẩn bị đi xuống, trốn ở tầng 18 của hành lang cứu hỏa. Hy vọng có thể kéo dài thời gian. Lần này thật sự quá thảm. Chuyện về thẻ tín dụng và những khó khăn mà thang máy mang lại. Anh ấy thực sự khiến tôi cảm thấy thông minh. Tôi cảm thấy anh ấy có thể thành công thoát khỏi. Điện thoại tôi sáng lên. Là tin nhắn từ Linh Đông. Tiểu Khưu, mau trốn đi. Có kẻ rớt người ở đó. Tôi sẽ đến ngay. Không đúng, tại sao lần này lại là Linh Đông chủ động tìm tôi? Tôi vẫn đang ngẩn ngơ. Tin nhắn lại đến, cẩn thận. Anh ta chính là kẻ rớt người. Mau tìm cách trốn trên mái nhà đợi tôi. Thật không thể tin được, tôi thậm chí nghi ngờ người ở đầu dây bên kia không phải là Linh Đông. Linh Bảy là em trai của Linh Đông. Mới chỉ 10 tuổi, một đứa trẻ 10 tuổi mà lại là kẻ rớt người. Tôi tưởng tượng ra gương mặt của Linh khi đó. Hắn thực sự không giống những đứa trẻ cùng tuổi khác, rất hoạt bát, mà là người im lặng suốt ngày, thích đọc các tiểu thuyết về phá án, hoặc là nghịch ngợm với Trung nhỏ, làm đồ chơi cơ khí cho hắn. Nhưng một đứa trẻ 10 tuổi mà là kẻ rớt người. Thật sự không thể, tôi không trả lời tin nhắn của Linh Đông. Trong mắt tôi, hắn vẫn còn rất nhiều nghi vấn, không ổn chút nào. Kẻ rớt người đến rồi, nguy hiểm, kẻ rớt người bệnh hoạn còn 30 giây nữa là tới chiến trường rồi. Chị, nhanh lên, nếu không chạy thì sẽ không còn mạng nữa. Cảnh sát lại nhảy ra. Mơ hồ tôi cũng nghe thấy tiếng bước chân trong hành lang. Nhưng lần này, cả hai hành lang đều có tiếng bước chân. Một bên tiếng bước chân vội vã như đang chạy lên.
Bên kia tiếng bước chân nặng nề, chậm rãi đi xuống cầu thang. Điện thoại của tôi lại sáng lên, Tiểu Khưu. Hãy tin tôi, hành lang cứu hỏa không an toàn. Tôi đang đợi bạn ở trên mái nhà. Linh Đông làm sao biết được tình huống của tôi, còn biết rõ tôi đang ở trong hành lang cứu hỏa. Tiếng bước chân nặng nề ngày càng gần tôi hơn. Không khí xung quanh trở nên nặng nề hơn. Tôi nghe rõ tiếng tim đập mạnh mẽ. Chị ơi, chạy đi. Đứng đó làm gì, nhanh lên. Đi lên mái nhà nhanh lên, nhưng làm sao đi lên mái được. Vậy, tiếng bước chân vội vã lúc nãy là Linh Đông. Là anh ấy đi lên mái nhà. Còn đối diện là hành lang cứu hỏa bên kia. Cửa mở rồi. Hình dáng quen thuộc mặc đồ đen, cầm theo thanh dao cong. Cây lan can trơn trượt kêu lên rít rít. Tôi tìm thấy bạn rồi đấy.